Hello, chào mọi người. Linh đã quay trở lại rồi đây và video này thì Linh sẽ nói chuyện trực tiếp để tương tác với mọi người tốt hơn. Hôm nay thì mình sẽ make up về chủ đề dating, một tông cam đào rất trong trẻo và rất là ngọt ngào để mọi người có thể dễ dàng lấy lòng được người mà mình muốn hẹn hò. Ok, hôm nay thì Linh sẽ phải dùng da có vẻ hơi khô nên mình sẽ dùng một chút tinh dầu để gọi là một lớp primer, một lớp base cho lớp make up nó được mềm mại hơn. Ở Singapore thì thời tiết nó nắng, nhưng mà trong nhà thì mọi người rất là hay bật điều hòa và khắp nơi đều bật điều hòa, nên là mình cảm thấy là da nó không được da mồ hôi nó không được thông thoáng. Từ lúc sang đây là cũng không hiểu sao không hợp thời tiết nên là da mình cảm thấy là nó xấu hơn, dưỡng da khó hơn rất nhiều luôn. Mình để trong khoảng 5 phút. Sau đấy thì mình sẽ bắt đầu make up. Đây như một lớp primer nên là mình sẽ không cần thiết phải primer nữa. Đây là tông 21, tông màu sáng. Và mình sẽ sử dụng cái che khuyết điểm của nó luôn. Màu này sẽ hơi sáng cả so với da mình. Nhưng mà nếu mà dùng màu 23 tông tối ấy, thì lại tối quá. Đánh lên thì nó sẽ không lên được tông. Vậy nên là lát nữa thì mình sẽ dùng thêm kem body cho nó sáng da hơn. Sao nhỉ? Hò thì theo kinh nghiệm của mình đã nói chuyện với con trai rất là nhiều rồi. Thì hầu như con trai thường thích là vẻ đẹp càng tự nhiên càng tốt, càng trong sáng càng tốt. Tức là mọi người có thể trang điểm nhạt thôi, cho nó trắng mịn da thôi là đã tốt rồi, là đã thích rồi. Hoặc là có những người rất đơn giản, chỉ cần đẹp thôi. Đẹp thôi là đủ rồi, không cần thiết là phải lồng lộn hay là như nào. Nhưng mà kiểu lồng lộn quá, make up kiểu Tây thì lại không, mấy anh ấy không thích lắm. Da bây giờ mọi người đủ xinh để có thể là làm cho người con trai hài lòng. Nhưng mà cái quan trọng ấy là bây giờ mọi người make up ra đường hầu như để con gái nhìn, tức là một cái đứa khác với con gái khác nhìn, chứ kiểu không phải là con trai nhìn nữa rồi. Vì con trai nhìn thì hầu như con gái ăn mặc lên với cả trông trắng trắng một chút, mặt mịn mịn một tí, thế là xinh rồi, một ít son thôi, rất là đơn giản. Đây, mình sẽ dặm nền bằng cái Ecotun. Lúc nào cũng quên cái tên này. Thì cái miếng mút của cái lay nó bị mất, thế là mình sẽ dùng luôn cái sponge này. Đây. Hôm nay thì mình đã leo lên trước rồi, rất là trong. Các bạn có thấy vùng mặt mình nó có một cái hõm như này không? Nó có 3 nguyên nhân. Một là vì mình đã nhổ răng khôn rồi, 2 cái răng khôn trên 2 hàm. Thứ hai là mình hay thức đêm nên là nó bị cái cùng mắt của mình rất là rõ ràng. Tiếp, mình hay thức đêm. Thứ hai đấy là nhổ răng. Còn thứ ba là mình nghĩ là mình hay bị gầy nhanh quá nên là nó hay bị gầy mặt. Và nó là một đường này, hồi trước là nó chỉ ngắn như này thôi, nhưng bây giờ càng ngày nó càng dài như thế rồi. Mình thấy là cũng nhiều người bị như thế, là mọi người thấy nó là chuyện bình thường thôi. Mọi người đừng có giảm cân nhiều quá. Và thứ hai là ngủ ngon, ngủ sớm đi, để có cái giấc ngủ rất là quan trọng đối với da mặt.
cả cơ thể nữa, nên là không cần thiết thì phải ngủ sớm. Đấy là một cách tốt nhất để dưỡng da rồi giữ cái nhan sắc của mình rồi. Không cần thiết là phải bao nhiêu loại kem rồi là đi massage. Sau khi mình dặn đến xong thì mình sẽ phủ phấn một lớp phấn nhẹ của Too Faced để cho lớp kem nền của mình. Những bạn da dầu thì có thể phủ nhiều hơn một chút. Đó. Da dầu rất là dễ bị bay lớp foundation hơn. Bây giờ là một bước rất quan trọng. Mình sẽ tạo khối để làm sao để cho cái phần khuyết điểm của mình, đấy là hai cái gò má nó sẽ bị nhô ra nhiều quá. Thì là mình sẽ phải làm sao để làm to cái phần dưới mặt này lên và làm hai cái phần này nhỏ bớt đi. Nên là mỗi người sẽ có một cái khuyết điểm khuôn mặt nó khác nhau. Mọi người được học ấy thì nó chỉ là một phần thôi, còn không phải mặt ai cũng đánh khối giống nhau, mặt tròn hay mặt vuông hay là mặt trái xoan đều đánh khối giống nhau. Nhưng mà mình là mặt kiểu dạng hình kim cương ấy, tức là cái phần này nó bị rõ quá, lắm lúc cũng rất là thấy buồn, không biết phải làm sao cả. Chỉ make up như thế này thôi. Đây, và khi mà cái này to thì mình sẽ làm sao đánh khối trọng tâm vào cái phần đấy. Nhưng mà không quá nhiều, vì là nếu mà bạn đánh nhiều ấy thì cái tổng thể, cái nền của khuôn mặt nó sẽ bị tối đi. Trán mình cũng cao nên là mình cũng sẽ cho thêm khối vào phần trán. Con gái này là khổ, nào là phải tập thể dục cho nó eo này, cho nó không được béo này, xong rồi mặt phải đẹp này, phải dưỡng da này, 1000 bước này, xong rồi phải lúc nào cũng phải ngoan ngoãn, xinh đẹp, thật là mệt. Sau đấy là phần khối mũi đấy, thì mình sẽ làm cho nó thẳng. Phần này, phần đầu mũi của mình sẽ to, sống mũi thì mình sẽ đánh nhạt hơn một chút. Đầu mũi thì mình sẽ đánh nó nhiều hơn để cho nó bé lại. Nhờ cái đợt dịch này mình chăm chỉ làm video thật, không biết phải than phiền, phải trách móc hay là phải cảm ơn Corona nữa. Ok, xong phần mũi thì mình sẽ đánh tập khối rồi nhá, thì mình sẽ bây giờ mình sẽ đánh hồng luôn. Hôm nay mình sẽ đánh má hồng tròn, vì là mặt mình bị dài thì nên là mình sẽ đánh má hồng tròn để cho nó có cảm giác là mặt mình sẽ đỡ bị dài hơn. Cái phần này nó bị dài, cằm thì phần cằm thì nó sẽ bị ngắn, thế nên là mình sẽ, nếu mà đánh má xéo thì mặt mình sẽ thon hơn. Nhưng mà mặt mình thì thon rồi, cái phần này nó to thôi, thì mình sẽ đánh má hồng ngang như thế này để tạo cảm giác là cho nó trẻ trung hơn và nó bớt dài. Cái bảng benefit này thì mình có thấy nó cũng bình thường, cũng không đến nỗi là hot lắm, tức là nó không thấy nó đặc gì đặc biệt lắm. Nhưng mà tại sao mọi người thích nó thế nhỉ? Mà lại còn đắt nữa. Màu lên thì không chuẩn như là cái hình ảnh của nó. Nhìn nó rất là đậm nhưng mà lúc lên thì nó lại nhạt. Mà cái màu này là nhạt sẵn rồi, là lên mặt thì nó cũng nhạt như thế thôi. Một chút highlight thì mình sẽ dùng vào cái cọng này luôn. Cái bảng này mua lâu rồi, hồi Sephora giảm giá 50%, nên là mua mình cảm thấy rất là rẻ và không thể tốn kém. Cơ bản là mình không thích cái benefit này vì hãng của nó mình thấy nó khá là bình thường.
cảm giác như là chỉ hơn bình dân một chút thôi, hơn drugstore một chút thôi. Nhưng mà khi mà giảm giá thì thấy nó hợp lý. Cho 850 cho một bản to như thế này dùng 2 năm mới hết. Một chút highlight. Ôi, một highlight đẹp đi. Một chút là xuống mũi và phần này. Mình sẽ đánh từ trong này vì là cái phần trong mặt của mình bị hơi bị lõm một chút. Thế nên là mình sẽ đánh để làm đầy nó hơn. Nhiều quá thì cảm giác nó bị hơi cakey, nó hơi khô mặt. Một chút ở dưới lông mày, một chút ở trên phần trán này, và phần cằm để giúp cho cằm mình nó được trông nó dài hơn, sáng hơn. Ở góc này nữa, vì là góc này của mình mặt mình bị hóp ở góc này. Bình thường nó sẽ căng lên như thế này. Đấy. Nhưng do dấu hiệu của tuổi tác và sự làm việc vất vả của mình. Được thôi. Phần khối và phần má hồng, và bây giờ mình sẽ kẻ lông mày bắt đầu. Lông mày bắt đầu. Lông mày bắt đầu. Nó gọi là hậu đậu đấy. Mình sẽ bắt đầu kẻ chân mày từ bên này, bên khó trước đi. Phần này là bị cạo lẹp rồi. Cái kẻ chân mày của Fenty này khá là thích. Mình thấy nó ra màu rất là rõ ràng và có thể phẩy sợi được. Đây, cái đầu chân mày, cái đầu nó rất là bé, vậy là mọi người có thể phẩy sợi được. Đó, phẩy sợi chân mày phần trên này. Chân mày thì mình sẽ vẽ ngang một chút, thì để cho cảm giác chúng mình cảm thấy là hiền hơn và thân thiện hơn với cả các đối tác. Cuối cùng cũng xong. Rồi xong một chiếc lông mày rồi, hơi ngang, mà ngang của một cách rõ ràng luôn. Giống như mình nói ở trên tiêu đề là make up tông cam đào đúng không? Thì mình sẽ chọn màu cam nhất. Với 2 chiếc cọ, một chiếc cọ tán bầu mắt và một chiếc cọ mắt dưới. Và màu đầu tiên thì mình sẽ chọn màu cam đào để tán ra khắp bầu mắt. Hồi xưa thì tiêu chuẩn con trai của mọi người như nào và tiêu chuẩn người yêu của mọi người như nào? Với mình thì có một vài cái rất là mình cũng rất là khó tính. Con trai thì đừng nên mà điệu quá, xong rồi coi trọng bề ngoài quá. Ví dụ như là mấy anh ở dân thể hình ấy, là mình cảm thấy là nói chung là không hợp hoàn toàn luôn ấy. Tức là con trai phải manly, thế thôi. Là không lăng nhăng. Không lăng nhăng thì tất nhiên ai cũng thích rồi. Nhưng mà có nhiều người mà biết là người lăng nhăng rồi nhưng vẫn là thích, nhưng vẫn là hẹn hò, xong rồi sau đấy thì nhận trái đắng ấy. Kiểu cái mặt đã nói lên là kiểu sát gái rồi. Thích đẹp trai, thì đẹp trai thì nó sẽ dễ bị
đẹp trai quá ấy. Tức là đẹp trai ở cái mức kiểu xuất sắc quá ấy. Cũng khó quản. Nói chung là cái người mình yêu mà phải suốt ngày phải lo lắng về không biết người ta có chung thủy không thì mệt lắm. Mình sẽ tán cao lên một chút cho bóng mắt cảm giác nó sâu hơn. Sau đấy là mắt dưới. Mắt trên mình sẽ dùng màu gì thì mắt dưới mình cũng sẽ dùng màu đấy. Sát chân mi, nối lên phần trên mắt này, tán bớt cái màu mắt dưới nó ra. Nếu mà chưa được đủ đậm thì mình sẽ make up nó rõ ràng hơn một chút thì mình sẽ nhấn một cái màu thứ hai là một cái màu đậm hơn, màu cam đất như này để cho nó nên nó sâu mắt hơn một chút. Vì mắt mình nhẹ thì bắt đầu là mắt mình có một cái khuyết điểm đấy là nó bị nhỏ và ngắn, thế nên là mình sẽ luôn luôn muốn để làm cho nó cảm giác là trông nó dài hơn, và sâu hơn. Lắm lúc chỉ muốn đi mở gọi là gì, mở góc mắt, nhưng mà vẫn không dám vì là nếu mà mình cũng sẽ sợ là nó sẽ không đẹp. Muốn đi Hàn Quốc nhưng mà Hàn Quốc thì tốn tiền, với cả nó cũng không chắc là nó sẽ đẹp hơn được, nên là vẫn phải cố gắng chịu khó để make up mắt thôi. Đây mình sẽ lay dài cho nó ra một chút nha. Xong phần xương rồi, phần khung xương này đây, các bạn sẽ thấy được một cái độ sâu nhất định. Nó không phải nguyên là 100% tông cam đáo, tức là mình muốn nó có độ sâu hơn thì nên mình nhấn thêm. Còn nếu mà bạn nào mắt đã to sẵn rồi và không muốn nhấn và không muốn tốn thời gian thì mọi người có thể dừng lại màu thứ nhất này, và màu thứ hai thì mọi người sẽ đánh phần nhũ lên trên là được rồi. Bây giờ thì mình sẽ sạch làm cái cọ đi và mình sẽ bắt đầu là tán phần nhũ ở phần giữa mắt nhé. Nhũ của này nó không thực sự là xuất sắc, nó nhẹ và nó nhạt, thực ra nhạt hơn cái màu highlight mình đã dùng. Thế nên mình sẽ dùng cái màu highlight để làm nhũ ở giữa mắt nhé. Đấy. Đây là cái sự khác biệt của nó to lớn chưa? Đến một chút ở đầu mắt cho nó sáng hơn và cảm giác nó sẽ được dài hơn. Mắt mình nói rồi, mắt mình rất là ngắn mà. Nhìn với bạn tay mắt sâu này, có hốc này, xong rồi mắt kiểu cái mắt này nó rất là dài, rất là sướng luôn. Ok, xong rồi. Nếu các bạn muốn cái này nó sắc hơn ý, thì mọi người sẽ lấy một cái dao lam để gọt cái phần đầu của nó đi để cho nó sẽ sắc hơn. Đây là cái phần này nó đang bị tròn quá. Tất nhiên là cái này. Đây là chiếc mascara mình thích nhất từ trước tới giờ. Mỗi tội tẩy trang hơi vã một chút. Cong đi. Rồi, mình ngắn luôn. Cong chưa? Những ngày nghỉ dịch này ở nhà buồn cái khủng luôn. Bình thường học sinh đã buồn lắm rồi, mọi người biết không? Sang nước ngoài thì có vẻ thích thật nhưng mà
sang ở một chỗ mà không được giao tiếp nhiều, không có bạn bè, không có gia đình. Con này đi. Đây là một thỏi son kem của Itskin. Cái màu này á, ra là màu này thì nó không có trông là nữ tính cho lắm. Mình sẽ đánh vào trong lòng môi một cái màu đậm hơn, vì nếu màu này thì đi buổi tối thì có vẻ là hơi nhạt quá. Đây thì mới chính xác là màu cam đào, nhưng mà nếu mà ai như cá tính thì cũng thích cái màu vừa giờ thì mọi người để như màu đấy luôn. Nhưng thực ra thì với mình thì mình vẫn thích màu này. Cái vỏ này với cả cái phần bên trong ruột ấy, tại sao nó chẳng liên quan gì hết vậy? Không thể hiểu được. Nhưng mà chất son cũng dùng được. Đầu óc tóc tai thì phải gọn gàng, quần áo thì phải chỉnh tề. Đấy, Hàn Quốc như thế này thôi nè. Một chiếc mũ nồi để cho mình cảm thấy là mình sẽ giống kiểu Hàn Quốc nhiều hơn một chút, hết tuổi một chút, vì là bây giờ mình cũng đã nhiều tuổi hơn là tuổi hẹn hò kiểu tin đến cưới nước hoa nha. Đây chính là kiểu xí nước hoa của mình. Mình tin là cũng nhiều người có cách xí nước hoa như này để nó bay khắp người. Nếu mà các bạn muốn điệu hơn thì hãy đeo khuyên tai vào nhé. Rồi, có vẻ là trông sáng mặt hơn đấy. Tóc thì mình sẽ dùng máy uốn, thì mình uốn thì bình thường tóc mình nó sẽ là rất là thẳng. Và mình khá là không thích việc là đi làm tóc cho nó xoăn. Cái tóc xoăn đấy khi mà các bạn một thời gian ấy thì nó sẽ bị khô đi, xong rồi nó sơ như một đống rơm nếu mà bạn không đi ủ đi hấp thường xuyên. Nên là mình sẽ tự làm xoăn như này thôi. Xong rồi, và đây là thành quả hôm nay của mình. Cảm ơn mọi người đã theo dõi video này. Nếu mà nó hay và đẹp và hữu ích, các bạn hãy nhấn like cho mình và comment bên dưới nhé.